Tuyệt chủng là sự kết thúc tồn tại của một nhóm sinh vật bởi tác động của môi trường, thế nhưng cũng có rất nhiều loài động vật phải chịu số phận này vì sự thiếu hiểu biết của con người. Một chim hoa. Chim hoa là một trong những loài chim lớn nhất từng tồn tại trên trái đất, chúng có thể đạt tới chiều cao 3,5 m và nặng hơn 250 kg. Chim hoa là thành viên của nhóm chim không bay thuộc bộ Deinonychidae form. Loài chim hoa là những chim không có cánh. Nói cách khác, cánh của chúng tiêu giảm tới mức gần như không còn dấu vết gì, chứ không như những loài chim chạy khác vẫn còn duy trì cặp cánh yếu không bay được. Trước đây chúng từng là loài động vật ăn cỏ thống trị suốt hàng nghìn năm trên các cánh rừng, thảo nguyên, vùng cây bụi và phủ núi cao thuộc Tân Tây Lan, và loài thiên địch duy nhất của chúng chỉ là đại bàng husky. Tuy nhiên, khi những người dân bản địa Maori xuất hiện thì chúng bị săn bắt đến mức tuyệt chủng trong một thời gian ngắn. Trong hàng nghìn năm, chim hoa là loài động vật ăn cỏ chiếm ưu thế trong hệ sinh thái rừng của New Zealand cho đến khi người Maori xuất hiện. Vào khoảng năm 1300 sau công nguyên, chỉ trong 100 năm, loài chim hoa đã suy giảm số lượng từ 58.000 cá thể xuống không còn con nào. Một trong những loài đại bàng lớn nhất thế giới, đại bàng husky cũng phải hứng chịu số phận tương tự bởi loài đại bàng khổng lồ này lấy chim hoa làm thức ăn. 2. Dexteria floridana. Sống trong một cái ao ở phía nam Gainesville, Florida, đây là một loài tôm độc nhất vô nhị. Chúng được các nhà sinh vật học phát hiện vào năm 1953. Tuy nhiên, khi các nhà nghiên cứu đến những khu vực ao mà chúng sinh sống vào năm 2011, họ đã rất ngạc nhiên khi thấy rằng cái ao này đã bị lấp. Kể từ đó, loài tôm có 102 này không được tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác, và cuối cùng nó đã bị tuyên bố tuyệt chủng. Dexteria floridana là một loài thuộc họ tôm tiên trong gia đình Chirocephalidae. Nó là loài đặc hữu Mỹ. Nó được mô tả bởi Ralph W. Dexter năm 1953 là loài của Abranchippus. 3. Myolania. Đây là một loài rùa có sừng xuất hiện từ 34 triệu năm trước. Chúng sống trên 3 hòn đảo Vanuatu, Lord Howe và New Caledonia ở Úc. Loài rùa này có kích thước rất lớn, với chiều rộng lên tới 60 cm và chiều dài cơ thể 2,5 m. Nó là loài lớn nhất trong số tất cả các loài rùa biển được biết đến. Sau khi người Lapithas đến những hòn đảo này cách đây 3.000 năm, những con rùa khổng lồ này đã tuyệt chủng chỉ trong khoảng 200 năm. Vào năm 2010, một nhóm nghiên cứu của Úc đã phát hiện ra hài cốt của một con rùa có sừng, có đầy đủ xương chân, nhưng không có mai rùa và hộp sọ. Điều này có nghĩa là người Lapithas săn bắt rùa sừng và chỉ ăn chân của chúng, giống như cách mà con người hiện đại săn cá mập mà chỉ cắt vây còn những phần còn lại sẽ bị ném xuống biển. 4. Hổ Tasmania. Chúng còn được gọi là Thylacinus. Loài động vật này sống ở đồng cỏ Úc và rừng mưa nhiệt đới của New Guinea từ 4 triệu năm trước, sau đó rút về Tasmania do các hoạt động của con người. Loài này bị săn đuổi và giết đến tuyệt chủng vì mọi người tin rằng chúng là loài động vật có hại, săn cừu, gia cầm của nông dân và là một con quỷ chuyên đi giết dê. Vì vậy họ rất ghét loài động vật này và đưa ra phần thưởng cho việc giết chết chúng. Trên thực tế, hàm của Thylacinus rất mỏng manh, chúng chủ yếu sống nhờ vào việc săn bắt các loài động vật nhỏ như thú có túi. Thủ phạm thực sự giết cừu của những người nông dân là chó hoang Úc. Năm 1936, con hổ Tasmania cuối cùng chết và toàn bộ loài này bị tuyên bố tuyệt chủng. 5. Cua Texas. Nó được phát hiện trong một suối nước muối có nồng độ cao đến một cách kỳ lạ bởi khu vực này cách xa bờ biển 800 km ở Esterline, Texas, Hoa Kỳ vào năm 1962. Tuy nhiên, trước khi các nhà sinh học xuất bản bài báo mô tả loài cua này, Quân đoàn Công binh Hoa Kỳ đã xây dựng một con đập xung quanh suối muối vào năm 1964, khiến độ mặn của suối nước này tăng lên và giết chết tất cả sinh vật sống trong suối muối. Chỉ 2 năm sau khi được phát hiện, loài cua này đã bị tuyệt chủng. 6. Anka lớn. Nó đã từng phân bố rộng rãi trên các hòn đảo xung quanh Đại Tây Dương. Do có hình dáng giống với chim cánh cụt nên nó được gọi là chim cánh cụt lớn ở Bắc Cực. Chúng không biết bay, đi chậm và không sợ con người. Và chính điều này đã mang đến thảm họa tuyệt chủng cho loài Anka lớn. Ngoài việc săn bắt một số lượng lớn để lấy thịt, trứng và lông của chúng, sự phát triển của con người ở quy mô lớn cũng dẫn đến sự thu hẹp môi trường sống của loài này đã khiến cho chúng suy giảm số lượng một cách nghiêm trọng. Cuối cùng vào ngày 3 tháng 7 năm 1844, cặp Anka lớn cuối cùng đã bị con người giết chết trong thời gian ấp trứng và toàn bộ quần thể bị tuyệt chủng. 7. Chim huia. Sống ở phía bắc của New Zealand, cánh của chúng có màu xanh đen rất đẹp. Những người phụ nữ châu Âu thời thuộc địa cũng sử dụng lông của nó như một biểu tượng của địa vị xã hội. Thậm chí, những chiếc lông đuôi của chúng được bán với giá rất cao ở một số nơi. Chúng cũng bị săn bắn để lấy lông đuôi dài nổi bật cho trang trí mũ thời trang tại địa phương. Nguyên nhân thứ hai gây tuyệt chủng là nạn phá rừng phổ biến rộng rãi ở các vùng đất thấp của đảo Bắc bởi những người định cư châu Âu để tạo ra đồng cỏ cho nông nghiệp. Hầu hết các khu rừng này là cổ đại, rừng nguyên sinh phức tạp sinh thái, và loài chim này không thể để tồn tại trong rừng thứ sinh tái tạo. Xác nhận cuối cùng nhìn thấy một con chim huia là ngày 28 tháng 12 năm 1907 ở các dãy núi Tarawa Ranger. Lần nhìn thấy đáng tin cậy hơn nữa gần Wellington đã được báo cáo cho đến khi năm 1922 và trong vườn quốc gia Te Uriora trong những năm 1960. 8. Bồ câu viễn khách. Đây có thể được coi là loài động vật tuyệt chủng đáng tiếc nhất trên trái đất.
Chúng từng là loài chim phổ biến nhất trên hành tinh của chúng ta. Số lượng của loài này ở Bắc Mỹ đã từng lên tới 5 tỷ cá thể. Đàn chim lớn nhất từng được ghi nhận dài tới 500 km và rộng 1,6 km và phải mất tới vài ngày để cả đàn chim này có thể bay qua một khu vực. Chúng đã từng là một loài có quần thể phát triển cực kỳ thịnh vượng. Sự sụt giảm số lượng xảy ra khi người châu Âu bắt đầu khai phá bản địa làm chúng mất môi trường sống. Nhưng lý do chính yếu là việc thịt bồ câu được thương mại hóa và trở thành thức ăn rẻ tiền cho nô lệ và người nghèo, dẫn đến việc săn bắt bồ câu viễn khách với quy mô lớn. Một sự giảm sút số lượng một cách chậm chạp diễn ra vào khoảng những năm 1800 và 1870 và loài chim này đã tuyệt chủng chỉ sau vài chục năm.